Gabay ko sa Tamalera. Landing ya, isang lagi. Bay quốc tế Kansai, Osaka. Bây giờ là 6 giờ 20 phút sáng giờ địa phương, nhiệt độ bên ngoài là 10 độ C. Quý khách lưu ý ngồi yên tại chỗ, cài dây an toàn cho đến khi máy bay dừng lại hẳn và đèn hiệu cài dây an toàn đã tắt. Quý khách cẩn thận khi mở ngăn hành lý, kiểm tra kỹ khẩu trang và tuyệt đối không tự ý mở cửa máy bay. Hành khách sử dụng dây an toàn cho trẻ em vui lòng để lại ghế ngồi hoặc gửi cho tiếp viên tại cửa máy bay. Thay mặt cho hãng hàng không quốc gia Việt Nam, thành liên minh hàng không SkyTeam liên danh với Onyx Airways, cơ trưởng Đào Văn Quang, tiếp viên trưởng Nguyễn Ngọc Lan và phi hành đoàn xin kính chào tạm biệt và hy vọng sẽ được đón tiếp quý khách trên chuyến bay tới. Xin trân trọng cảm ơn và kính chúc quý khách có những ngày làm việc hiệu quả. ทุกคนตอนนี้ก็มาฮอดสนามบินคันไซโอซาก้าแล้วเวลา 6:27 นาทีวันที่ 13 เดือน 1 2024